Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút Pro. Nối tiếp trận từ chiến nảy lửa bên bờ sông Đồ Giang. Nay khoảnh khắc tiếng gào khóc của đứa trẻ cất lên thì Tần Mục và ban công tố đã đồng loạt bùng nổ ra tay. Xung quanh Tần Mục xuất hiện hàng loạt phù văn kinh Phật xoay chuyển liên hồi, kết lại thành một chiếc chuông lớn vạn trượng chụp xuống. 5 tầng trời của Như Lai Đại Thừa Kinh thấp thoáng hiện ra trong không trung, Phật âm vang vọng khắp một vùng. Cùng lúc đó, Tần Mục kích hoạt Cửu Long Đế Vương Công, giúp toàn bộ long khí của 9 đại long mạch xung quanh kinh thành đổ về sông Đồ Giang. Long khí hòa vào nước sông, hóa hình thành 9 con thủy long khổng lồ, sẽ nước lao thẳng về phía đối phương. Tần Mục chiếm lấy thời cơ ban đầu, hắn không cần đợi ban công tố để lộ sơ hở mà chủ động tấn công trước để áp đảo đối phương. Ý đồ của Tần Mục rất rõ ràng, hắn dùng nguyên khí hùng hậu để áp chế mọi chiêu thức tinh diệu, dùng sức mạnh tuyệt đối để đè nát ban công tố. Bởi vì cách tốt nhất để đối phó với một lão quái Phật vạn năm chính là dùng pháp lực trấn áp tuyệt đối, quyết không đọ chiêu thức. Chỉ thấy nháy mắt sau, một tiếng nổ lớn vang lên, mặt sông đổ tung cuồn cuộn, mặt sông phun thẳng đứng lên trời, hóa thành hình tượng đại Phật cao hơn 10 trượng. Xung quanh đại Phật có 9 con thủy long quấn quýt, bàn tay Phật to như 5 ngọn núi nắm giữ ngũ hành, đập mạnh xuống vị trí của ban công tố. 9 con rồng gầm lên giận dữ. Tần Mục đã dung hợp Cửu Long Đế Vương Công và chiêu Cửu Long Ngự Phong Lôi của Lôi Âm Bát Thức làm một, bộc phát thần thông quảng đại của Phật môn cùng khí tượng vô địch của hoàng gia. 9 con rồng nhào tới với tốc độ vượt qua âm thanh, phát ra những tiếng nổ vang vọng như sấm rền. Pháp lực của Tần Mục vượt gấp bội so với những người cùng cảnh giới, thậm chí những lão quái Phật như Trưởng Thôn ở cùng cảnh giới cũng kém xa hắn. Hắn muốn dùng sức mạnh tuyệt đối này để khiến cho mọi kinh nghiệm tích lũy hàng ngàn, hàng vạn năm của ban công tố trở nên vô dụng. Trong lúc đòn đánh của Tần Mục bùng nổ, đòn phản kích của ban công tố cũng lập tức dội xuống. Hắn tung ra một kiếm hoàn nhỏ bằng đầu ngón tay, kiếm quang chói lóa lập tức bộc phát. Ban công tố thi triển chiêu thứ 2 trong đạo kiếm thập tứ thiên, ngũ khí tam nguyên kết tú, vận dụng công pháp Tiên Thiên Thái Huyền Công thuần túy nhất của đạo môn, kiếm quang chữa đựng ngũ khí, mộc giáp, bính hỏa, mậu thổ, canh kim, nhâm thủy kết hợp với tam nguyên, thiên nguyên là nhật, thủy nguyên là nguyệt, địa nguyên là trung hòa, dựng nên một thế giới lý tưởng của đạo môn với kiếm nhật, kiếm nguyệt, kiếm địa. Thánh địa đạo môn lấy thuật số làm nền móng, cho rằng đại đạo thiên địa đều có thể dùng thuật số để giải đáp, từ vô cực đồ phân ra thái cực lưỡng nghi, tứ tượng bát quái cho đến lục thập tứ quái. Khi biến thành kiếm pháp, các hình vẽ thuật số liên tục tính toán diễn biến thành vạn vật. Đây chính là điểm khác biệt lớn nhất giữa đạo môn và Phật môn. Đạo môn là thuật học, còn Phật môn là tâm học. Sức mạnh kinh hoàng từ đòn đánh của hai bên va chạm làm nước sông bay lửng lơ, mặt đất rung chuyển dữ dội, dòng nước nhỏ đâm xuyên qua cây liễu ven bờ, kiếm khí cày nát các tảng đá ngầm thành những lỗ chỗ vụn vỡ. Đòn thủy Phật của Tần Mục lao vào thế giới đạo môn lý tưởng liền bị số lý trong kiếm quang phân giải, 9 con thủy long và thủy Phật vỡ vụn, không thể chống cự lại chiêu thứ 2 của đạo kiếm. Kiếm quang lưu động đánh thẳng lên chiếc chuông Phật quang quanh người Tần Mục, làm vách chuông xuất hiện sóng lan tăn rồi vỡ tan tành. Sắc mặt Tần Mục vẫn bình thản, hắn bắt lấy kiếm hoàn, bộc phát chiêu thứ 2 của kiếm đồ, một kiếm khai hoàng, huyết uông dương, ào ào nước sông dũng giang đỏ rực một vùng, kiếm quang đỏ tươi như đại dương bao la cuồn cuộn, trong huyết quang thấp thoáng bóng dáng đế hoàng nổi lên từ hải huyết, kiếm chỉ địch thủ, ánh mắt kinh mạn vạn vật. Đạo kiếm và khai hoàng kiếm đồ va chạm trực diện, ban công tố kêu lên một tiếng thất thanh khi ngũ khí tam nguyên bị đánh nát. Sát khí tuyệt thế ập đến làm thiếu niên man tộc này phải uốn lượn thân pháp như rồng như cá, nhưng vẫn bị kiếm quang rạch nhiều đường tổn thương nặng, tinh huyết chảy đầm đìa rồi gieo mình xuống sông lẩn trốn. Tần Mục tung người lên không, cho kiếm hoàn biến thành đại đao chém đôi mặt sông. Ban công tố vùng kiếm hoàn chống đỡ, bị lực đao đánh nảy lên tiếp trên mặt nước gần 70 cái mới giữ được thăng bằng. Tần Mục đạp mặt sông lao tới như chớp giật, thu đao thành dòng nước bao quanh, nắm đấm rồi tung ra một quyền. Mặt sông chấn động, 45 con thủy long màu xanh gầm lên lao ra cuộn nát ban công tố. Đúng vào lúc khoảnh khắc này, Tần Mục xòe 10 ngón tay kéo từ trên trời xuống, gọi lôi đỉnh dội thẳng vào giữa 45 con rồng. Chưa dừng lại, Tần Mục hạ xuống thi triển ngay kiếm Lý Sơn Hà, biến kiếm quang thành giang sơn hùng vĩ đè nát lòng sông, chém nước sông trong phạm vi 10 mấy trượng thành vô số giọt nước nhỏ. Thấy vệt tinh huyết chìm xuống đáy sông, Tần Mục dắt thiếu bảo kiếm bên hông ra, dùng toàn kiếm thức xoay tròn kiếm khí như mũi khoan lao thẳng xuống đáy sông, đâm đuổi theo vết chất lỏng màu đỏ của ban công tố. Sau màn tấn công dồn dập, thiếu bảo kiếm bay trở lại bao kiếm ngư long bên hông Tần Mục, hắn đứng lặng lẽ trên mặt sông. Kiếm hoàn lơ lửng trước mặt như giọt nước, nước sông bay ngược lên trời, hóa thành đám mây sấm giật chớp lóe 10 mấy trượng. Tần Mục cất giọng bình thản nhưng đầy uy áp vang khắp mặt sông. Ban công tố, người làm ta thất vọng rồi. 10 mấy kiếp tu hành trước đây chỉ có vậy thôi sao? Tại sao không dám xuất hiện? Ta còn đợi xử ngươi xong về tiếp tục ăn cơm, dù sao cơm cũng sắp nguội rồi. Mà sông vẫn lặng thinh không tiếng đáp. Tần Mục nhíu mày bước lên bờ, thấy người dân du xuân nhìn mình kinh ngạc, hắn coi như không thấy, nhặt lại giấy mực bút nghiên, đi tới chỗ thiết chùy, Tần Mục nện mạnh chùy xuống đất làm không khí phía trước vỡ thành tường, đất nứt ra khiến bóng người ẩn dưới lòng đất hoảng hốt chạy ra. Tần Mục phi tới cắm gậy trúc phập xuống đất, làm tinh huyết chảy ra từ lỗ nhỏ. Hắn tiếp tục vọt tới 2 thanh đao mổ heo, trúc đầu xuống, xoay đao phóng đao quang xuống lòng đất như thác đổ, nhận ra ban công tố đã thi triển độn pháp Tiểu Ngọc Kinh lẩn trốn
sâu dưới lòng đất. Tần Mục dắt 2 đao vào sau lưng rồi quay người đi về phía kinh thành. Về đến Thanh Trúc Viên ở Ngọc Hương Lâu, Tần Mục vào lại phòng riêng. 2 gã đại vu Lâu Lan Hoàng Kim Cung ngồi đó hoảng hốt nhìn hắn. Tần Mục điềm nhiên hỏi: đồ ăn vẫn nóng chứ? Một đại vu trừng mắt, đại vu còn lại vội gật đầu. Tần Mục hỏi tiếp: rượu thì sao? Đại vu kia run rẩy đáp: hơi nguội. Tần Mục xua tay: vậy ngươi đi hâm nóng lại bưng lên đây, còn ngươi ở lại rót rượu cho ta. Lát sau tên kia bưng một bình rượu lên. Tần Mục điềm nhiên hỏi: hạ độc chưa? Cả hai vội đáp: không dám. Tần Mục cười lớn: ta vốn là thần y, theo học Ngọc Diện Độc Vương, nếu như các ngươi dùng độc trước mặt ta vậy thì sẽ thật được cười. 2 đại vu chỉ biết cười trừ. Tần Mục sa sầm mặt chỉ vào bát rượu, quát gã đại vu hầm rượu: uống đi. Đại vu biến sắc, chân run rẩy. Tần Mục lạnh lùng nhắc lại: uống. Đại vu co giật, cầm bát lên uống 2 hớp rồi cười trừ: không có độc. Vừa nói xong, người hắn liền khô quắt lại như bị rút hết hơi, teo nhỏ thành một tấm da người. Đống côn trùng vu cổ cắn rách da bò ra ngoài rồi bốc cháy thành tro bụi. Tên đại vu còn lại thì mặt tái mét. Tần Mục gõ bàn bình thản: rót thêm một bát nữa. Vũ nữ đâu? Mau gọi lên ca múa. Đại vu vội gọi vũ nữ lên đàn ca múa hát. Tần Mục ăn sạch toàn bộ rượu thịt trên bàn, dùng linh hoàn đan đại bổ công tiêu hóa hết rồi đứng dậy phán: vô vị, sống nhiều kiếp như vậy, một vạn 1000 năm, đáng tiếc vẫn không đi ra được con đường của riêng mình, thích đi đường của người khác, từ con đường này nhảy sang con đường khác, nhảy tới nhảy lui, ngược lại khiến nhuệ khí của mình bị mài mòn hết. Ta đợi ngươi lâu vậy rồi, ngươi vẫn không hiện thân sao? Thật nực cười, ta vốn tưởng rằng ngươi sẽ là đối thủ của ta, không ngờ ngươi càng già càng nhát gan. Sau khi bị ta chiếm cơ hội ra tay trước, liền không dám liều mạng đánh với ta một trận. Kẻ không dám dốc sức phấn đấu thì còn mơ mộng gì chứ? Ngoan ngoãn về nhà đi. Đúng rồi, ngươi mời ta ăn cơm, sau khi trả tiền xong hãy đi. Nói rồi Tần Mục bước ra khỏi Ngọc Hương Lâu. Từ trong bóng tối Thanh Trúc Viên, ban công thố người đẫm huyết bước ra, sắc mặt hầm hầm. Hắn lẩm bẩm trong kinh hoàng: kiếm pháp của nhân hoàng là kiếm pháp của nhân hoàng. Mặc dù nhìn không rõ lắm nhưng ta không thể nào nhìn sai, tiểu bối này thi triển kiếm pháp của nhân hoàng lại dung hợp với kiếm pháp của quốc sư Duyên Khang, kèm thêm Như Lai Đại Thừa Kinh và Cửu Long Đế Vương Công của Linh gia. Hắn dung hợp hết những công pháp này lại. Ban công thố sợ hãi nhận ra chiêu kiếm của Tần Mục là nhân hoàng kiếm pháp, thứ kiếm pháp của những nhân vật kiệt xuất nhất qua các đời từng đả kích hắn. Đòn đánh này làm hắn mất bình tĩnh, không dám dùng tu vi giấu từ kiếp trước để liều mạng với Tần Mục. Gã đại vu còn lại run rẩy hỏi: vương tử, vết thương trên người sao rồi? Vừa rồi Tần giáo chủ vẫn chưa trả tiền. Ban công tố lạnh lùng đáp: ta không cần người khác biết ta đã thua, mặc dù ta thua rất nhiều lần. Dứt lời, ban công tố ra tay diệt khẩu gã đại vu bằng vu thuật, khiến xương thịt hắn tan chảy thành đống quần áo để giấu kín thất bại. Hắn tự trả tiền cơm rồi nhủ thầm: cũng may ta từng gặp tổ chức cổ xưa kia, biết cách liên hệ với họ. Nhân hoàng vẫn chưa phong mạng, lại còn có truyền nhân, tin này tung ra chắc chắn sẽ rất náo nhiệt. E rằng không thể ở lại kinh thành được nữa. Tần giáo chủ về chắc chắn sẽ báo Bá Sơn tế tử, nhưng nếu ta muốn trốn, Bá Sơn cũng không tìm ra được. Nói rồi hắn lẩn vào bóng râm biến mất. Tần Mục trở về Thái Học viện, gặp Bá Sơn tế tử thông báo: ban công thố đích thực là lão quái vật của Lâu Lan Hoàng Kim Cung, bị ta đánh trọng thương rồi, chỉ e sẽ không hiện thân nữa. Bá Sơn tế tử hoảng hốt kêu lên: hắn trốn rồi sao? Nếu hắn ngầm làm phép hại người thì biết làm sao? Thiên Đao sư phụ còn không giữ được hắn, buộc phải mai danh ẩn tích để đề phòng. Huống hồ là ngươi, tu vi của lão tiểu tử này giờ là cảnh giới lục hợp, nhưng không bao lâu nữa chỉ e rằng hắn sẽ đột phá tới cảnh giới thất tinh, cảnh giới sinh tử. Không tới 10 năm, e rằng hắn sẽ về lại tới cảnh giới thần kiều. Tới khi đó ngươi nguy hiểm chắc. Tần Mục cười đề xuất: hay là sư huynh hãy ở bên cạnh ta, như vậy hắn sẽ không dám ra tay nữa. Bá Sơn nhíu mày nói: hắn biết tên họ của ta, 10 năm sau có thể làm phép giữ ta. Không được, ta ở bên cạnh ngươi cũng chỉ là phương pháp tạm thời, không thể giải quyết tận gốc. Ta nhất định phải tìm cho ra hắn, xử hắn diệt trừ hậu họa. Nói xong, Bá Sơn vội gọi con Thanh Ngưu cưỡi đi ngay, trở về Sĩ Tử Cư. Tần Mục nhìn căn phòng của mình mà lo lắng nhủ thầm: nếu như Bá Sơn sư huynh không tìm được ban công thố, tên tiểu tử này ngày đêm để ý tới ta, chẳng phải ta ngủ cũng không được yên sao? Không được, nhất định phải tìm ra tên này. Việc này giao cho đệ tử Thiên Thánh giáo đi làm, trước khi hắn trốn về Hoàng Kim Cung, nếu không sẽ khó tránh khỏi tay mắt của ta. Liệu mạng lưới đệ tử Thiên Thánh giáo của Tần Mục có lùng sới ra nơi ẩn nấp của lão quái vật ban công thố hay không? Hãy cùng đón xem ở tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút Pro nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.